Sadan vẫn chưa chịu bỏ cuộc, ngay cả căn nhà mà bọn trẻ vất vả xây dựng, ông ta cũng muốn chiếm lấy. Đừng nhìn bọn trẻ còn nhỏ, chỉ cần chúng đoàn kết là cũng có thể đuổi cha và cô vợ bé đi. Hãy cùng bước vào cuộc sống gian khổ của Mina và 6 đứa con. Buổi chiều hôm đó, cậu 2 và cậu 3 đang tới khu vườn rau. Cậu 4 vẫn cưỡi xe đồ chơi chạy vòng vòng trong sân. Trong nhà, Mina đang dọn dẹp. Hai bé sinh đôi nằm nghỉ trên sàn. Chúng mở to mắt nhìn mẹ làm việc, không khóc không quấy, trông vô cùng đáng yêu. Cậu cả đang trộn xi măng ngoài sân. Cậu ấy chuẩn bị tiếp tục xây nhà. Cậu cả và cậu 2 là trụ cột trong nhà. Căn nhà trước mắt chính là do hai anh em dựng nên. Cậu 2 tới xong vườn, liền chạy đến giúp anh. Đừng nhìn chúng còn nhỏ, nhưng chúng đã biết san sẻ việc nhà. Hai anh em phối hợp nhau chát tường, nhìn thì rất thành thạo, nhưng thật ra chúng chỉ mới 15, 16 tuổi. Trong mắt người khác, chúng vẫn chỉ là những đứa trẻ được cưng chiều, nhưng hai anh em đã sớm bước vào đời, tự mình thay đổi cuộc sống gia đình. Đặc biệt là cậu cả, ngày nào cũng chạy xe vận chuyển hàng, chỉ lúc rảnh mới về giúp em xây nhà. Cậu 4 chơi mệt, liền tự đi đến vòi nước rửa mặt. Cậu bé trông chỉ khoảng 4, 5 tuổi. Cậu biết mẹ bận chăm các em, nên việc gì cũng tự làm. Cậu 3 mới 10 tuổi, đang ở độ tuổi ham chơi. Cậu luyện ném đá trong hồ để chuẩn bị xua cha khi ông lại đến gây rối. Cậu nhóc rất háo ăn, uống sữa còn bị sặc. Mina bế cậu lên vỗ lưng an ủi. Cô bé sinh đôi còn lại rất phấn khích. Khi thấy máy quay, nó cứ xoay người liên tục. Công việc hàng ngày của Mina là chăm sóc bọn trẻ, nên việc xây nhà cô không tham gia nhiều. Người ta nói trẻ nhà nghèo sớm trưởng thành, và điều đó đúng với gia đình này. Cho tụi nhỏ ăn xong, Mina xách nước đi rửa sân. Cô gọi cậu 4 mang bộ ấm chén đi rửa. Cậu mang ấm chén đến vòi nước. Người quay phim cũng vào nhà thăm bọn trẻ. Hai bé không khóc cũng không quấy. Mina đúng là có phúc. Mina mang nước mát ra cho hai anh em và bảo chúng nghỉ ngơi chút rồi hãy làm tiếp. Cả hai đều nói mình không mệt. Mina không thấy cậu 3 đâu, liền hỏi hai anh. Cậu cả nói em đi lấy nước rồi. Quả nhiên, cậu 3 xách một xô nước lớn trở về. Dù không thể xây nhà như hai anh, nhưng cậu biết đứng bên cạnh hỗ trợ. Sự hiểu chuyện của bọn trẻ thật sự khiến người ta xúc động. Đây mới chính là nguồn năng lượng tích cực đáng được lan tỏa. Một xô nước không đủ, cậu 3 lại đi xách thêm. Cậu 4 đã rửa xong ấm chén, cậu đổ nước thừa đi rồi mang vào nhà đưa mẹ. Cậu cả chát xi măng không nhanh, dù sao cũng chỉ là một đứa trẻ. Cậu 4 còn chạy theo nói chuyện với anh. Cậu 3 thì đã mệt lắm rồi. Toàn bộ nước xây nhà đều do cậu xách. Đặt xô nước xuống, cậu liền tìm chỗ nghỉ. Dù cuộc sống vất vả, nhưng tình cảm anh em rất tốt. Mặt trời sắp lặn, Mina trải tấm thảm ra sân. Cô gọi các con lại nghỉ ngơi. Cậu 2 làm việc cả buổi chiều, cũng chưa nhìn thấy hai em gái, nên chạy vào nhà xem. Cậu và cậu 4 cùng đung đưa cho hai bé sinh đôi ngủ. Cậu cả đẩy xe đến vòi nước rửa xe, thấy cậu 3 đang tự gội đầu, liền giúp em xối nước. Cậu 4 cũng chạy tới đòi gội đầu. Cậu cả lại chăm em rất tận tình. Đúng là một người anh tuyệt vời. Cha của chúng Sadan lại đến, ông ta còn mang theo cô vợ bé. Sadan đến gần cậu 4, cậu 4 liền đánh ông ta. Đừng tưởng cậu 4 nhỏ, cậu phân biệt đúng sai rất rõ. Cậu 2 và cậu 3 thì chỉ ngồi uống trà, không buồn nhìn ông ta. Thấy không ai để ý, Sadan chạy đến nhờ Mina xin giúp ông được ở lại. Mina đuổi ông ta đi. Sadan muốn bế cậu 4 đi, cậu 2 liền chạy đến ngăn cản.
người cha lại quay lại đòi chiếm nhà. Bọn trẻ trùm bao bố lên ông ta. Sa-đan giãy giụa điên cuồng, kêu cô vợ bé đến cứu, nhưng bọn trẻ quá đông, cô vợ bé chỉ biết tự lo thân. Sa-đan lại bị lũ trẻ dạy dỗ một trận. Hãy cùng tiếp tục theo dõi câu chuyện về Mina và 6 đứa trẻ. Người quay phim mang đến cho Mina một ít nhu yếu phẩm. Anh biết Mina phải chăm đến 6 đứa con, rất vất vả. Thế nên, thỉnh thoảng anh lại đem chút đồ sang cho cô, dù chỉ là bánh mì và rau củ. Mina vẫn vô cùng biết ơn. Cô cảm ơn người quay phim, rồi gọi cậu cả ra lấy nước. Sau đó cô vào nhà, cất đồ sang một bên, rồi tiếp tục dọn dẹp. Cậu ba đang du hai bé sinh đôi ngủ. Cậu tư mở túi đồ và xếp gọn những nhu yếu phẩm lại. Bọn trẻ hiểu chuyện đến mức khiến người ta xót xa. Cậu cả và cậu hai tới vườn rau, mỗi ngày đều phải xách nước đi lại rất mệt. May mà con suối gần vườn, hy vọng người quay phim tốt bụng có thể mang cho chúng một đoạn ống dẫn dài để chúng tiết kiệm thời gian và tập trung xây nhà hơn. Cậu tư có lẽ đã đói, liền mang quả dưa chuột đến rửa. Việc gì làm được, cậu tuyệt đối không nhờ mẹ. Tới vườn xong, cậu cả và cậu hai lại đi lấy nước để xây nhà. Cậu ba không có xô, đành quay lại tìm, thấy bình nước trên đường, cậu liền quay lại lấy nước. Khó ai tin được, căn nhà trước mắt lại do mấy đứa trẻ xây. Nếu không có video chứng minh, chắc chẳng ai tin nổi. Trong lúc các con xây nhà, Mina du hai bé sinh đôi ngủ trong nhà. Cô chợt nhớ lời cư dân mạng dặn hôm qua, rằng trước khi chát tường nên tưới nước lên tường trước. Như vậy cậu cả sẽ đỡ vất vả hơn khi chát. Mina bước ra ngoài và làm ướt tường bằng nước. Cô cảm ơn cư dân mạng vì lời khuyên hữu ích. Không phải Mina không biết làm, chẳng ai muốn con mình phải tự xây nhà cả. Thấy các con vất vả, Mina cũng không giúp được nhiều. Cô mang nước mát cho các con. Cô dặn chúng đừng để mệt quá. Cậu cả khát khô cổ, liền uống liền 2 cốc. Trẻ nhà nghèo đúng là sớm trưởng thành. Hôm nay chúng ta thấy điều đó quá rõ. Tất nhiên điều này cũng nhờ sự giáo dục của Mina. Bức tường phía sau đã chát xong, nhưng còn dư một ít xi măng. Cậu cả gọi các em ra khu suối, định đổ xi măng làm phẳng mặt đất. Xi măng không thể bỏ phí. Bọn trẻ tuy nhỏ tuổi, nhưng suy nghĩ rất chu đáo. Cậu ba thấy Mina trải thảm, liền chạy tới giúp. Cậu tư cũng đẩy xe ra chỗ khác. Bọn trẻ thật sự rất siêng năng, chúng giúp đỡ nhau, yêu thương nhau và sống rất vui vẻ. Mina nấu cơm xong, liền gọi các con lại ăn. Cậu hai có vẻ mệt lắm, ngồi thẫn thờ một lúc, mãi đến khi Mina gọi thêm lần nữa, cậu mới đi ăn. Bữa tối rất đơn giản, chỉ có bánh mì và rau củ. Các con đang tuổi lớn, lại làm việc nặng nhọc, những thứ này không đủ dinh dưỡng, nhưng bọn trẻ không hề than vãn. Vừa ăn xong, Sa-đan lại đến. Ông ta đến gần cậu hai, nhưng cậu không phản ứng. Cậu tư thì rất dũng cảm, đập liên tục vào ông ta. Mina hỏi Sa-đan đến làm gì nữa. Sa-đan nói đây là nhà của ông ta, và các con đều ở đây. Không chỉ là con, cô cũng là vợ ông ta. Mina nói ông không xứng làm cha. Sa-đan nói ở quê họ, chuyện này là bình thường, lúc nào chả như vậy. Cậu hai lấy dép đuổi ông ta đi. Ông chạy vào căn nhà mới, cậu hai đi theo vào. Sa-đan nói với cậu hai, nhà không thể xây như thế này, không có bố, các con chẳng làm được gì. Cậu hai bảo ông ta cút đi, nhà này không thuộc về ông. Sa-đan nói, nếu cho bố ở lại, bố lo toàn bộ phần mái nhà, các con khỏi phải cực khổ. Cô vợ bé cũng đi tới, ông ta hỏi cô ta thấy sao. Cô vợ bé nói chỗ này bẩn quá. Mina đi tới đuổi cô ta. Sa-đan muốn banh vợ bé, nhưng hai cậu con nhìn thấy.